Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi tên Thậm Hư. Vừa chạy taxi vài ngày, nhưng chỉ trong vài ngày ngắn ngủi này thôi đã khiến tôi gặp phải nỗi sợ hãi không thể tả nổi. Khi tôi nhận tiền của khách hàng, lúc nhận rõ ràng là tiền thật, nhưng khi tôi đi mua thuốc lá, thì số tiền vừa nhận được đã biến thành tiền âm phủ. Chuyện này còn phải bắt đầu từ ngày mà bạn tôi bán xe. Tôi từng là tài xế cho một nhà máy thép, sau đó bị đơn vị sa thải. Vì vậy, tôi đã chi 8.000 tệ, mua một chiếc xe hơi từ một người bạn bán xe cũ. Sẵn sàng chạy taxi. Thậm Hư, tôi nói với cậu một chút, chiếc xe này ngoại trừ không thể chuyển đổi giấy tờ chủ xe thì không có gì khác. Chủ nhân ban đầu của chiếc xe sau này tìm cậu đòi xe. Nếu anh ta thực sự đến đây, 8.000 này tôi trả lại cậu, không thể chuyển quyền sở hữu. Tôi đúng là có chút lo lắng, nhưng với câu nói này của cậu ta thì tôi yên tâm rồi. Dù sao thì tôi và anh ấy là bạn thân trong nhiều năm. Sau khi lấy xe, tôi đến cửa hàng sửa chữa, chuẩn bị kiểm tra xe. Dù sao sau này phải mỗi ngày lấy nó, cho nên an toàn vẫn phải đảm bảo. Bác Tài, xe của cậu xem xong rồi, cậu có thể lái đi được rồi. Ngay khi tôi chuẩn bị lái xe, điện thoại đột nhiên đổ chuông. Nhìn một chút, đó là Hắc Tử gọi đến. Hắc Tử, có chuyện gì vậy? Chủ xe ban đầu sẽ không nhanh như vậy mà đòi lại xe đấy chứ. Không phải, Thậm Hư, cái đó tôi sẽ nói với cậu 3 điều cậu phải nhớ. Đầu tiên, cố gắng lái xe trong ngày, đừng chạy vào ban đêm. Thứ hai, cố gắng chạy trong thành phố, đừng về quê. Thứ ba, tôi phải ra nước ngoài gặp bạn nữ quen qua mạng, vài ngày nữa mới về. Nếu có chuyện gì xảy ra với cậu có thể đến cửa hàng thuốc thảo dược Chu Ký trên phố Phúc tìm một người tên là Lão Chu. Cái gì? 1, 2, 3, Hắc Tử, cậu nói thật cho tôi biết, cái xe có phải có vấn đề gì không? Cái này tôi cũng không rõ lắm. Dù sao thì cậu cũng nghe lời tôi đi. Không nói nữa, tôi phải lên tàu rồi. Hắc Tử nói xong liền trực tiếp cúp điện thoại. Lúc đầu tâm trạng tôi rất tốt, bị Hắc Tử gọi điện thoại làm tôi hơi chán nản, nhưng suy nghĩ lại, cái xe này chỉ có vài ngàn thôi, nếu thuận lợi chưa đầy 1 tháng là có thể hồi vốn rồi. Đến lúc đó đổi chủ bán xe thì lại mua được con xe tốt rồi. Sau khi kiểm tra xe vẫn bình thường, tôi liền về nhà. Nhưng vừa mới lái ra ngoài vài bước chân, tôi thấy một người phụ nữ bên đường đang vẫy tay. Người phụ nữ này có thân hình đẹp, mặc đồng phục cũ, tất đen, rất sexy. Mẹ nói chứ, câu dẫn người khác à? Cái cách ăn mặc trang điểm này, vừa nhìn là biết đó là một thư ký cấp cao được đào tạo bởi một công ty lớn. Sau đó, tôi lái xe đi tới đó, sợ khách hàng VIP như vậy sẽ bị người khác cướp. Lúc này, tôi cũng đền chuyện Hắc Tử dặn không được chạy xe vào buổi tối, bỏ lại phía sau. Sau khi lên xe, tôi nhìn vài cái qua kính chiếu hậu, phát hiện người phụ nữ này hóa ra là vợ bạn thời trung học Lâm Đại Khanh của tôi, Tôn Kiều. Khi bọn họ kết hôn là tôi từng thấy qua một lần. Lúc đó tôi bị Tôn Kiều hấp hồn. Chỉ tiếc là sau này tôi và Lâm Đại Khanh có chút trục trặc, không bao giờ gặp lại Tôn Kiều nữa. Bác Tài, đến Nghĩa Trang Phòng Sơn nhé. Được rồi. Người đẹp có quét mã để thanh toán không? Tiền mặt thôi, nói xong, Tôn Kiều đưa tới một tờ 100 tệ tiền giấy. Xin lỗi, ngày đầu tiên tôi chạy taxi, không có nhiều tiền lẻ như vậy. Nhưng chưa đợi tôi nói xong, tôi đã nghe thấy tiếng cửa xe mở ra rồi. Tôn Kiều xuống xe, đi về phía cổng Nghĩa Trang. Người phụ nữ này nửa đêm rồi không đi ngủ, đến Nghĩa Trang làm gì? Chẳng lẽ là sau lưng Lâm Đại Khanh đi ra tìm đàn ông rồi? Thôi mặc kệ cô ta, cái xe này còn chưa bắt đầu làm việc, đã kiếm được 100 tệ rồi, trở về phải tự thưởng cho mình mới được. Nhưng ngay khi tôi chuẩn bị lái xe về nhà, đột nhiên phát hiện ghế sau có một tấm thẻ căn cước. Tôi kéo lên xem một chút, thẻ căn cước này bị thiếu một góc, nhưng không ảnh hưởng đến văn bản bên trên. Tên: Tôn Kiều, giới tính nữ, dân tộc Hán. Ngày sinh 14 tháng 9 năm 1994, địa chỉ số 251 đường Tứ Hợp, quận Tân Bắc, thành phố Lục Đằng, tỉnh Hà Giang. Năm 94, 29 tuổi. Tôn Kiều này vậy mà tuổi không còn nhỏ nữa, còn hơn tôi 3 tuổi. Lúc này tôi cũng ngưỡng mộ Hứa Đại Khanh. Tên này thật may mắn. Ban ngày gọi chị gái, buổi tối gọi em gái. Tôi càng hào hứng hơn khi nghĩ đến đó. Đúng lúc xuống xe đưa cho cô ta, có lẽ tối nay còn có thể đến một buổi giao lưu ngoài trời. Sau khi đỗ xe, tôi đi về hướng Tôn Kiều rời đi. Cứ đi mãi một lúc, tôi nghe thấy cách đó không xa có một giọng nói quen thuộc của phụ nữ. Đừng làm thế, tôi là người có gia đình rồi. Sau đó tôi tìm kiếm âm thanh, liên tay liên chân đi qua. Chỉ thấy Tôn Kiều đang ở với một người đàn ông.
Họ ôm hôn nhau trước một tấm bia mộ. Đúng như tôi nghĩ. Quả nhiên là ra ngoài tìm đàn ông mà. Cuối cùng tôi lấy điện thoại ra, chụp vài bức ảnh cho hai người. Sau khi chụp, trong đầu tôi có một vài viễn cảnh. Cô gái, cô cũng không muốn chuyện này bị Lâm Đại Khánh biết phải không? Nên làm gì thì không cần tôi nói thêm nữa nhỉ? Ai ở đó? Tôi đã bị lộ. Cuối cùng tôi nhanh chóng quay đầu chạy đi. Quay lại xe. Tôi đã đợi ở đó. Nghĩa trang hẳn là chỉ có một cánh cửa này. Lát nữa Tôn Kiều chắc chắn sẽ trở lại. Đến lúc đó xem tôi trị cô như thế nào. Nhưng đợi 10 phút rồi, Tôn Kiều cũng không đến. Người đàn ông đó đã xuất hiện. Hắn đi thẳng tới xe tôi. Bác Tài, vừa rồi có thấy một người phụ nữ đi ra không? Người phụ nữ như thế nào? Một phụ nữ trẻ, ăn mặc rất gợi cảm. Tôi biết rồi. Có phải là người phụ nữ mặc đồng phục và tất màu đen không? Đúng thế. Anh thấy rồi sao? Cô ấy vừa đi về phía tây. Cảm ơn anh bạn. Người đàn ông bỏ đi theo hướng tôi chỉ. Anh đi rồi thì việc của tôi càng dễ làm. Nhưng đợi thêm 20 phút nữa, Tôn Kiều vẫn không xuất hiện. Chẳng lẽ nghĩa trang còn có cổng khác sao? Sao vẫn chưa ra? Chờ như vậy cũng không phải là cách. Thôi vậy, cũng muộn rồi. Về nhà trước vậy. Lúc đó khi Lâm Đại Khánh kết hôn, tôi đã đến nhà mới của họ. Đến lúc đó tới nhà cô ta tìm vậy. Sau khi trở về khu phố, tôi đến siêu thị trước cổng. Ông chủ, cho tôi một gói hoa tử. Nói xong tôi đem 100 đồng nhận được từ Tôn Kiều hôm nay, đưa cho ông chủ. Anh bạn, anh đang đùa tôi à? Đùa gì? 100 chưa đủ tiền mua hoa tử sao? 100 thì đủ, nhưng đây không phải là 100, là 100 tiền âm mà. Cái gì? 100 tiền âm? Nói xong tôi liền nhìn xuống. Nhưng không nhìn không biết. Ngạc nhiên khi nhìn thấy ngân hàng địa phủ, mệnh giá 100.000, ở giữa còn có in đầu của Ngọc Hoàng Đại Đế. Mẹ nó, vậy mà lại là tiền âm phủ. Khi tôi nhận tiền khách hàng, lúc nhận rõ ràng là tiền thật, nhưng khi tôi đi mua thuốc lá, hóa ra số tiền vừa nhận được đã biến thành tiền âm phủ. Ngại quá, tôi lấy nhầm rồi nói xong. Tôi lấy lại tờ tiền 100.000 đồng âm phủ, sau đó quét mã trả tiền cho ông chủ. Con khốn này, vậy mà dám lấy tiền âm phủ lừa mình. Bảo sao còn chưa lấy tiền thừa đã bỏ đi. Hóa ra là đưa tiền âm phủ. Cô được lắm Tôn Kiều. Tôi còn định bỏ qua cho cô, muốn chiếm chút tiện nghi là được rồi. Lần này nhất định phải cho cô biết mùi lợi hại. Sau khi về đến nhà, tôi càng nghĩ càng tức giận. Mẹ kiếp, trước đây Lâm Đại Khánh bắt nạt tôi, bây giờ vợ anh ta cũng bắt nạt tôi. Hai vợ chồng này lừa thành quen rồi. Nghĩ đến đây, tôi lấy điện thoại ra mở album ảnh, muốn xem ảnh chụp hôm nay. Nhưng khoảnh khắc nhìn thấy ảnh, tôi đã chết lặng. Trên ảnh tối đen, ngay cả một người cũng không có. Nhưng tôi nhớ rõ ràng là chụp hai người họ rồi. Có phải là vấn đề của điện thoại di động không? Xem ra điện thoại di động không dùng được ở nơi hoang vắng, làm tuột mất chứng cớ vào thời khắc quan trọng rồi. Không sao, mặc dù lần này không có bằng chứng, nhưng Tôn Kiều này ngoại tình là một sự thật không thể chối cãi. Miễn là tôi thường xuyên theo dõi, chắc chắn sẽ tìm ra điểm yếu của Tôn Kiều một lần nữa. Ông chủ lấy điện thoại giờ mới nhất, công dụng tốt nhất, nhất định phải quay chụp rõ nét. Con khốn Tôn Kiều, đợi đến khi tôi đưa ra bằng chứng của cô, lão tử nhất định làm cho cô quỳ xuống hầu hạ tôi. Sau khi trời tối, tôi theo địa chỉ thẻ căn cước của Tôn Kiều, đến trước cổng tiểu khu nhà cô ta chờ đợi. Để ngăn chặn Tôn Kiều nhận ra, lần này tôi đeo khẩu trang. Cuối cùng trời xanh cũng không phụ lòng người. Lúc 9 giờ tối, Tôn Kiều từ tiểu khu đi ra. Cô ta nhìn quanh cổng. Sau khi nhìn thấy xe của tôi liền chủ động đi lên. Bác Tài đến nghĩa trang Phòng Sơn. Được. Nhưng người đẹp, cô đi đâu mà muộn thế này? Muộn vậy rồi, cũng không an toàn đâu. Lỡ gặp phải người xấu thì sao? Tôi đi đâu không liên quan gì đến anh. Là đi làm việc hay là tìm người? Đừng có nói nhiều như vậy, mẹ nó. Giả vờ gì với lão tử chứ? Còn không phải là sau lưng chồng mình đi ra ngoài lén lút sao? Người đẹp trả tiền như thế nào? Tiền mặt. Tôn Kiều liền đưa tiền lại đây. Lần này tôi giơ tờ tiền lên xem nửa ngày, xác định là tiền thật mới chuẩn bị tìm tiền thừa đưa cô ta. Nhưng Tôn Kiều vẫn như lần trước, trực tiếp xuống xe. Chờ Tôn Kiều đi khoảng 1 phút thì tôi cũng đi vào. Ở lại chỗ hôm qua, có hai người đứng trước một bia mộ. Một là Tôn Kiều, người còn lại là một chàng trai trẻ.
Tôn Kiều này rất biết chơi. Mỗi ngày đổi một người. Không ngờ cô dám tới. Không ngờ anh cũng dám tới. Chị đẹp như vậy, tôi đương nhiên là đến rồi. Nói xong chàng trai trẻ liền đi về phía Tôn Kiều. Nhưng lúc này Tôn Kiều lại ngắt lời hắn. Chờ một chút, gì? Có chuyện gì sao tình yêu? Ở đây không an toàn lắm. Hay là đến nhà tôi? Nhà cô ở đâu? Cũng ở gần đây thôi. Tôi tưởng hai người sẽ đổi địa điểm. Đang chuẩn bị tiếp tục theo đuôi, nhưng lại thấy trước bia mộ trống rỗng. Hai người đã biến mất. Tôi tò mò đi qua. Dưới ánh trăng chỉ có một cái bia mộ. Ở đó không thấy nửa bóng người. Chẳng lẽ có đường nhỏ? Tôi bật đèn pin đi kèm với điện thoại để chụp ảnh xung quanh. Lúc này, bức ảnh trên bia mộ bỗng nhiên thu hút sự chú ý của tôi. Chỉ thấy người phụ nữ trong ảnh. Rất đẹp. Đây không phải là Tôn Kiều sao? Lúc này đột nhiên một cơn gió lạnh thổi tới. Cũng không biết có phải là xuất hiện ảo giác không, tôi nghe thấy trong mộ dường như có một cuộc trò chuyện giữa hai người. Em trai, đây thực sự là lần đầu tiên của em sao? Nếu giả bao đổi chàng cho chị, vậy thì tốt. Nếu không phải em sẽ chết rất thảm hại đó. Chết dưới hoa mẫu đơn, làm ma cũng lãng mạn lắm. Đừng lắm lời, đi tắm trước đã. Làm xong rồi mới tắm chứ. Không được, tắm sạch đi đã. Như vậy tôi mới có khẩu vị tốt. Không ngờ chị gái lại thích sạch sẽ như vậy. Tôi vểnh tai lên, còn muốn tiếp tục nghe nữa. Nhưng lúc này, một điều kỳ lạ hơn xuất hiện. Bức ảnh trên bia mộ đã di chuyển. Tôn Kiều cười như không cười nhìn tôi. Sau đó từ từ mở miệng. Anh còn chưa nghe đủ phải không? Khi tôi nhận tiền khách hàng, khi nhận rõ ràng là tiền thật, nhưng khi tôi đi mua thuốc lá, hóa ra số tiền vừa nhận được đã biến thành tiền âm phủ. Khốn kiếp, gặp ma rồi à? Sau khi hết xong tôi liền chạy. Sau khi quay lại xe, tôi vẫn còn sợ hãi. Hình ảnh vừa rồi luôn ở trong đầu tôi. Làm thế nào cũng không thể quên được, đặc biệt là bức ảnh trên bìa mộ. Dường như bây giờ vẫn còn ở trước mắt tôi. Không được, phải đi thôi. Sau khi về đến nhà, tôi nhanh chóng gọi cho Hắc Tử. Nhưng không ai trả lời. Sau đó tôi lại gọi điện thoại cho Lý Dương. Muốn kiểm tra tình hình của Tôn Kiều. Lý Dương và chúng tôi đều là bạn học. Bạn học cùng lúc nào đang ngoại tình, bạn học nào nuôi tiểu tam anh ta đều biết rõ. Nhưng khi hỏi về Tôn Kiều, Lý Dương cũng không nói rõ được. Mặc dù không nghe ngóng được chuyện của Tôn Kiều, nhưng một tin tức khác khiến tôi bị sốc. Lâm Đại Khanh điên rồi, nghe nói là đã bị nhốt ở bệnh viện tâm thần cả năm rồi. Nói chuyện một lát, tôi mời Lý Dương đi ăn thịt nướng. Có một số việc ở điện thoại cũng không tiện nói, vẫn là gặp mặt nói chuyện tiện hơn. Sau khi gặp Lý Dương, tôi đã kể lại những gì đã xảy ra trong 2 ngày này. Hậm hư, những gì cậu kể tôi đều tin. Trong chuyện của tôi, cậu nói thử tiếp theo nên làm sao? Tránh xa quỷ thần. Chỉ cần không chủ động trêu chọc họ, chắc là vấn đề không lớn. Có lý, thực ra khi nghĩ lại, Tôn Kiều cũng không làm gì tôi cả. Đều là tự mình dọa mình thôi. Đúng rồi, còn cái căn cước này nữa cậu xem thử. Lý Dương mượn thẻ căn cước xem một chút, chỉ vào góc còn thiếu và nói, sau này nếu nhìn thấy như vậy nữa thì đừng nhặt. Thường là người chết mới cố ý cắt một góc, để lại một sự tưởng niệm cho người sống mà thôi. Tôi biết rồi. Tôi sẽ không bao giờ nhặt đồ linh tinh nữa. Về phần thẻ căn cước này, cá nhân tôi đề nghị trả lại cho chủ sở hữu càng sớm càng tốt. Sớm kết thúc với cô ta đi. Được rồi, ngày mai tôi sẽ làm. Trưa hôm sau, tôi mua một giỏ hoa quả, mang theo thẻ căn cước của Tôn Kiều đến Nghĩa Trang Phòng Sơn. Mặc dù là ban ngày, nhưng nhìn vào bức ảnh trên bìa mộ, tôi vẫn sợ hãi trong lòng. Cô Tôn trước đây là tôi có mắt mà không biết Thái Sơn. Đã đắc tội tới cô, bây giờ đồ trả lại cho cô. Còn có một ít trái cây, xin hãy nhận nó. Nói xong tôi lại thắp cho Tôn Kiều 3 nén nhang, cúi đầu 3 cái. Làm xong những việc này tôi liền rời khỏi Nghĩa Trang. Tiếp theo sẽ xử lý chiếc xe này. Đầu tiên tôi tìm một người thu xe cũ, nhưng khi anh ấy nhìn thấy biển số xe của tôi, sợ hãi hai chân lùi lại. Xe này không thu được, người nào nhận thì người đó xui xẻo. Xem ra, chiếc xe này rất nổi tiếng trong giới xe cũ của anh ta rồi. Chẳng lẽ lại là hung xe sao? Nhưng khi tôi hỏi anh ta tại sao không thu nó, hắn cũng không dám trả lời tôi. Xem ra chỉ có thể đổi một cửa hàng. Sau đó đã đổi cả 3 cửa hàng. Cuối cùng cũng tìm được một người dám nhận. Chiếc xe này của cậu trông cũ rồi. Giá thị trường là 2.500. Nếu cậu cảm thấy mức giá này là được, tôi sẽ nhận. Nghe thấy có người nhận liền đồng ý. Khi tôi chuẩn bị đưa chìa khóa cho người kia, điện thoại tôi bỗng nhiên đổ chuông. Thậm hư, xe đó không được bán. Bán xe cậu sẽ chết. Cậu tin tôi. Tại sao không thể bán? Xe lửa đang vào đường hầm, tín hiệu không tốt.
Dù sao xe cũng không được bán. Chờ tôi về nhà nói xong câu này. Tín hiệu bị ngắt hoàn toàn, cái gì mà không thể bán chứ. Chính vì là nó, tôi mới gặp ma. Tôi thấy không bán mới chết ấy. Nghĩ đến đây, tôi nhanh chóng đưa chìa khóa cho người thu mua xe cũ. Cũng vào ngay lúc này, người nhận xe cũ cũng nhận được một cuộc gọi. Hắn không nói gì, sau khi nghe mấy câu của đối phương liền cúp điện thoại. Sau đó nói với tôi, chàng trai, chiếc xe này của cậu quá kỳ lạ rồi, tôi cũng không thu được. Cậu mau lại đi đi. Xem ra xe này không bán được. Hay là đợi Hắc Tử trở về rồi nói sau. Bởi vì chuyện 2 ngày này, tôi đã không ngủ ngon. Vừa về đến nhà thì ngủ thiếp đi. Ngủ đến 2 giờ nửa đêm, tôi bỗng nhiên bị tiếng chuông điện thoại đánh thức. Cầm lên xem. Đó là tin nhắn từ một số lạ. Thậm Hư, mau đi đi, đừng tin ai cả. Nói cái gì lộn xộn vậy trời, nửa đêm nói mớ hay gì. Sau đó tôi để điện thoại ở chế độ im lặng, chuẩn bị tiếp tục ngủ. Nhưng lúc này ở hành lang bên ngoài, đột nhiên có một tiếng bước chân dồn dập. Ngay sau đó có người bắt đầu đập phá cửa nhà tôi. Thậm Hư, mở cửa. Mở cửa ra, là Hắc Tử. Hắc Tử sau khi vào nhà liền trực tiếp hỏi tôi, Thậm Hư, cậu đã bán xe chưa? Cậu nói xem, tôi giúp cậu bán cái xe đó đi. Nhưng mọi người trong ngành thu xe cũ đều biết chuyện gì đang xảy ra. Chỉ có tôi không biết. Cậu như vậy là lừa mọi người, lừa cả anh em. Không bán là được rồi. Hắc Tử, cậu hãy nói thật với tôi, cái xe của cậu rốt cuộc là có chuyện gì? Còn nữa, cậu nói tôi bán xe sẽ chết là sao? Đó là tôi dọa cậu thôi. Bán đi cậu cũng không chết đâu. Nhưng nếu cậu thực sự bán, chắc chắn sẽ khó chịu hơn là chết. Nghĩa là sao? Cậu nói luôn đi. Chúng ta có thể giàu lên hay không, có thể cắm rễ ở Hạ Khâu Thành hay không đều phụ thuộc vào chiếc xe này. 3 ngày sau, hai ta lái chiếc xe này ra bờ sông làm một vụ mua bán. Bên kia chỉ nhận xe không quan tâm người. Sau khi xong việc sẽ chia cho cậu 100 vạn. 100 vạn, trong lòng tôi kinh ngạc. Cậu chắc là nhân dân tệ. Nói nhảm, chẳng lẽ là tiền âm phủ sao? Nhắc đến tiền âm phủ, tôi có chuyện muốn nói. Sau đó, tôi đem những gì đã xảy ra trong 2 ngày này, 1 năm 1 10 nói rõ ràng cho Hắc Tử biết. Tôi tưởng Hắc Tử sẽ ngạc nhiên, không ngờ biểu cảm của anh ta lại bình tĩnh. Chính xác là hơi kích động. Lúc đầu tôi còn lo lắng cậu không dám làm vụ mua bán này. Nhưng nếu như bạn đã gặp cô ta, vậy thì dễ làm rồi. Lời nói của Hắc Tử khiến tôi có chút bất ngờ. Thỏa thuận mà cậu nói không phải có liên quan đến con ma nữ đó. Cậu nói chứ? Đúng rồi. Trên thế giới này không chỉ có những kẻ buôn người, mà còn có những kẻ buôn ma nữa. Việc chúng ta làm lần này chính là bắt được con tiên nhân Tôn Kiều đó, bán cho người mua. Thôi, đi bắt ma. Không phải chúng ta đi tìm chết sao? Nó không đến tìm tôi đã đốt nhang cảm ơn trời Phật lắm. Cơ hội cho cậu rồi, làm hay không tùy cậu. Nhưng tôi phải lái chiếc xe này trước. Khi giao dịch còn phải dùng. Cái gì chứ? Chiếc xe này là tôi mua bằng tiền thật. Cậu muốn dùng cũng được. Trả tôi 8.000 tệ trước đã. Nếu tôi có 8.000 tệ, lúc đó cũng sẽ không bán xe cho cậu rồi. Nhưng cậu yên tâm, 3 ngày sau tôi sẽ chia cho cậu 80.000. Không được, 3 ngày sau. Cậu có thể sống hay không còn chưa chắc chắn đâu. Không viết cho tôi một tấm chi phiếu thì đừng hòng. Anh Thậm. Tôi gọi anh là anh trai, được gọi chứ? Bố cũng vô dụng thôi. Vốn dĩ tôi cũng không muốn bán xe, nhưng không bán xe thì không có phí đi lại, không thể mời bảo bối này về cùng. Nói xong Hắc Tử liền đưa ra 2 lá bùa. Đây là tôi lên núi tìm đại sư thỉnh cho đó. Chỉ cần để trên đầu Tôn Kiều, cô ta sẽ không thể cử động nữa. Cậu biến mất vài ngày trước là đi mua thứ này à? Nói chính xác hơn là thỉnh. Bao nhiêu tiền? Người xuất gia không nói tiền, nói duyên 6.800 tệ. Cộng thêm phí đi lại, ăn uống, 8.000 tệ tiền bán xe vừa hết. Cái thứ trò chơi này rất hữu dụng. Tất sao? Nhiên. Hạnh phúc nửa đời sau của chúng ta phụ thuộc vào 2 lá bùa này đó. Hắc Tử người này mặc dù nói chuyện không được giỏi lắm, nhưng thực ra làm việc rất đáng tin cậy. Nếu không tôi cũng sẽ không tìm anh ta mua xe. Chẳng lẽ vụ mua bán này thật sự có lợi ích như vậy sao? Thấy tôi trầm ngâm không nói, Hắc Tử nhìn ra tôi đã động lòng rồi, cố gắng nói, anh Tư. Như vậy đi 8.000 đồng xem như là khoản đầu tư của cậu. Sau khi hoàn thành, chúng ta một người một nửa. Mỗi người một nửa là bao nhiêu? Hắc Tử lặng lẽ mở 5 ngón tay, mỗi người 5 triệu nhân dân tệ. Cái gì 5 triệu? Thấy tôi bị sốc, Hắc Tử tiếp tục nói Thậm Hư. Mua một căn hộ ở Hạ Khố Thành cũng chỉ 2 triệu, còn lại 3 triệu gửi vào ngân hàng. Lãi suất hàng năm là 100.000. Có thể nói cả đời không lo cái ăn cái mặc rồi. Chạy taxi cả đời cũng không kiếm được nhiều tiền như vậy đâu. Thậm ca, những năm này có gan làm giàu mới không chết, nhát gan sẽ chết đó. Trong phim không phải có một câu thoại sao? Giết người phóng hỏa đai lưng vàng, sửa cầu, sửa đường, thành không có xác chết. Tôi đã dọn đường rồi, có đi với tôi không? Cậu cho tôi một câu trả lời sảng khoái đi. Nghĩ đến 5 triệu tiền mặt sắp được bày ra trước mắt, tôi chỉ cảm thấy máu nóng lên thôi. Mẹ kiếp, làm